Khởi đầu hành trình chỉnh nha cùng Kim Chi. Bạn Kim Chi sở hữu hàm răng khấp khểnh và đã dành khá nhiều thời gian để tìm hiểu về quy trình niềng răng, thăm khám và so sánh ở nhiều nha khoa khác nhau. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Kim Chi đã tin tưởng lựa chọn nha khoa Táo để bắt đầu hành trình thay đổi nụ cười của mình. Trải qua buổi tư vấn chi tiết trước đó, hôm nay chính là ngày đầu tiên trong hành trình chỉnh nha của bạn. Bác sĩ Trang cùng đội ngũ đã tiến hành gắn mắc cài hàm trên, đánh dấu cột mốc quan trọng đầu tiên. Mời cả nhà cùng theo dõi video gắn mắc cài và đồng hành cùng Kim Chi trong chặng đường sắp tới nhé. Chúc Kim Chi có một hành trình chỉnh nha thật nhẹ nhàng và đạt kết quả như mong đợi. Nếu bạn đang gặp tình trạng răng khấp khểnh, khớp cắn không đều, gương mặt chưa hài hòa và muốn tìm hiểu về chỉnh nha, niềng răng, hãy liên hệ ngay với nha khoa Táo để được bác sĩ tư vấn chi tiết và phù hợp nhất cho bạn nhé.